Xin chào tất cả các bạn đang cùng với tôi được thăm trong thánh lễ thứ tư tuần thứ 25 thường niên. Hôm nay chúng ta cùng với giáo hội mừng kính Thánh Pio năm dấu, có nghĩa là cha Thánh Pio Pietrelcina. Ngài được ơn có 5 dấu thánh in trên người của Ngài, và Ngài đã qua đời cách đây 6-700 năm trước. Ngài rất là nổi tiếng. Chúng ta hãy cùng xin Ngài cầu khẩn cho mỗi người chúng ta. Cho tới lễ này, xin cùng với tôi hiệp dâng chúng ta cầu nguyện cho các linh hồn. Thánh thần Chúa ngự trên tôi, vì thế Ngài đã sức giàu cho tôi. Sai tôi đi rao giảng tin mừng cho người nghèo khó, chữa lành những người đau khổ tầm tâm hồn. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Anh chị em hãy nhìn nhận tội lỗi chúng ta để được xứng đáng cử hành mầu nhiệm thánh. Lạy Chúa, xin Chúa thương xót chúng con, vì chúng con đã xúc phạm đến Chúa. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con, và ban ơn cứu rỗi cho chúng con. Xin Thiên Chúa toàn năng thương xót tha tội, và dẫn đưa chúng ta đến sự sống muôn đời. Amen. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, chỉ một mình Chúa là đấng thánh, và nếu Chúa chẳng ban ơn, không ai có thể nên hoàn thiên. Xin Chúa thương nhận lời Thánh Pio truyền cầu, mà giúp chúng con đáp lại lời Chúa gọi, hầu đang được ân tường phúc vinh quang. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Trích sách Châm ngôn. Mọi lời Thiên Chúa như luyện trong lửa, là thuẫn che chở kẻ nương tựa vào người. Ngươi chớ thêm điều gì vào lời Chúa, kẻo ngươi bị trách cứ và bị coi là kẻ gian dối. Con xin Chúa hai điều này, và xin đừng từ chối trước khi con chết. Xin hãy loại xa con sự giả trá và lời gian dối. Xin chớ để con ăn mày, và cũng đừng để con giàu có. Xin chỉ ban cho con ăn dùng đúng vừa đủ, kẻo khi no đầy con bị mê hoặc mà chối Chúa rằng Chúa là ai, hoặc vì túng thiếu con đi ăn trộm và làm ô danh Thiên Chúa của con. Đó là lời Chúa. Tạ ơn Chúa. Lời Chúa là đèn soi tỏ dưới bước chân con. Xin đưa con xa cách con đường gian dối, và rộng tay ban luật pháp của Ngài cho con. Đối với con, luật pháp do miệng Chúa đang chuộng hơn vàng bạc châu báu muôn ngàn. Lời Chúa là đèn soi tỏ dưới bước chân con. Thân lạy Chúa cho tới đời đời kiếp kiếp. Lời Chúa vẫn còn đó như cõi trời cao. Con kể ngoan, con xa mọi điều gian ác, để giữ trọn những lời răn dạy của Ngài.
Lời Chúa là đèn soi tỏ dưới chân con. Nhờ huân lệnh Ngài con trở nên minh mẫn, bởi thế con ghét mọi đường lối gian tà. Con ghét và ghê tởm điều gian dối. Con yêu chuộng luật pháp của Ngài. Lời Chúa là đèn soi tỏ dưới bước chân con. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ai giữ lời Chúa Kitô thì quả thật tình yêu của Thiên Chúa đã tuyệt hảo nơi người ấy. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Bài trích phúc âm theo Thánh Luca. Lạy Chúa, vinh danh Chúa. Khi ấy Chúa Giêsu gọi 12 tông đồ lại, ban cho các ông sức mạnh và quyền năng trên mọi ma quỷ, và được chữa lành các bệnh tật. Đoàn người sai các ông đi rao giảng nước Thiên Chúa và chữa lành bệnh nhân. Người bảo các ông rằng khi đi đàn các con đừng mang gì cả, chớ mang gậy và bỉ, bánh và tiền, cũng đừng mặc hai áo. Các con vào nhà nào thì hãy ở lại nhà đó, và đừng rời khỏi nơi ấy. Những ai không tiếp đón các con thì khi rời bỏ thành đó, các con hãy giữ cả bụi chân lại để làm chứng tố cáo họ. Các ông liền đi rao giảng các làng mạc, rao giảng tin mừng và chữa lành bệnh tật khắp nơi. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Thưa các bạn, lời Chúa mà tôi dùng để chia sẻ trong hôm nay lễ Thánh Pio Năm Dấu. Các môn đề rao giảng tin mừng và chữa lành bệnh tật khắp nơi. Các môn đề rao giảng tin mừng và chữa lành bệnh tật khắp nơi. Đứng trước hiện trạng của cơn đại dịch vẫn còn đang bùng nổ khắp mọi nơi, và vì thuốc thì chưa có, những vaccine ngừa cũng chưa chuẩn mực, bệnh tật còn đang lan tràn khắp nơi. Nếu nói về nghĩa thể lý, thông thường ngoài cơn đại dịch này thì những bệnh bình thường mỗi ngày cũng lấy đi bao nhiêu sanh mạng. Cái chết luôn đe dọa mỗi người chúng ta. Chúa Giêsu hôm nay ban bình an cho các môn đệ, cho các ông một số những cái quyền hạn, và quyền đặc biệt nhất là quyền được đi rao giảng tin mừng. Nói gọi là quyền cho nó sang trọng, nhưng đó là cái ơn được Chúa ban. Ơn được Chúa ban, đi làm nhân chứng, nói lời Chúa, đó là ơn được Chúa ban. Và bên cạnh đó, các ông còn trừ được những tà thần, những bệnh tật. Có lẽ tôi và bạn đứng trước bối cảnh của hiện tại, hay là hiện trạng của mỗi người chúng ta không mắc bệnh này cũng mắc bệnh kia, không về bệnh thể lý cũng bệnh về tinh thần, nặng hơn những căn bệnh ngặt nghèo như những căn bệnh của ung thư, bệnh
tim, đủ mọi thứ bệnh. Và đối diện thực tế nhất đó là cơn đại dịch ập tới. Chúa Giêsu ban quyền, hay đúng hơn là được ơn cho các môn đệ đi rao giảng tin mừng, và qua đó cũng có chữa lành các bệnh tật. Cuối tuần rồi, khi tôi chia sẻ về câu mà chúng ta thường dùng trong thánh lễ lạy Chúa xin thương xót chúng con, thì tôi định câu đó như là một liều thuốc ngừa để mỗi khi chúng ta nói trên môi miệng, để đẩy những thần ô uế ra khỏi, để chống, để tránh những cơn dịch bệnh của ma quỷ nó đang lừa lọc sập bẫy ta. Mà liều thuốc giải đó là bí tích hòa giải. Qua bí tích hòa giải, những hối nhân chân thành được Chúa tha bổng hoàn toàn, được Chúa chữa lành hoàn toàn. Hôm nay tôi và bà được kêu mời đi loan truyền tin mừng, đó là ơn Chúa ban. Và qua đó các linh mục chúng tôi qua thiên chức linh mục dầu thánh được trao ban, và chúng tôi đi giải tội cho những ai cần tìm tới để được ơn chữa lành hoàn toàn. Chứ gì ngày hôm nay với căn bệnh của thể xác, chúng ta rất cần những phương thuốc chữa trị. Nếu không, chúng ta dẫn đến cái chết rất cần kề. Hơn nữa, những căn bệnh về tinh thần chúng ta cũng cần phải được chữa trị kịp thời. Nếu không, chúng ta không kịp để mà trở mình. Thánh Pio Nam Dấu dưới thời của Ngài được ơn là trên tay, trên chân, trên cạnh lưng năm của Ngài in hình 5 dấu Thánh Chúa và chịu hy sinh thay cho tội lỗi nhân loại. Thứ nhất là cho chính mình, cho thánh nhân. Thứ hai là cho tất cả những ai đến kêu cầu thánh nhân với lòng thành được tha tội và có lúc được chữa lành cả về phương diện thể xác. Ngày hôm nay lời Chúa, các môn đệ được trao ban tin mừng của Chúa để đi rao giảng và chữa lành các bệnh tật. Tôi và các bạn thử xoáy vào tâm hồn và hỏi, chúng ta có ơn loan báo tin mừng không? Hay mỗi khi chúng ta mở miệng là toàn những tin giật gân, toàn những dòng tít lớn, câu like, toàn những thông tin mà cuối cùng tìm ra nó là tin tức, vì nghe và hiểu rồi thì rất là tức vì bị lừa lọc. Rồi tất cả những phương thế tôi và bạn giúp chữa lành những người khác có thật sự chữa lành không? Hay chỉ là những món thuốc lừa người khác, làm cho người ta cảm thấy như là được lành, nhưng cuối cùng chỉ là ảo mà chẳng có gì. Chớ gì chúng ta hãy chạy đến với Đức Giêsu là đấng chữa lành thật sự, là đấng có tin mừng thật sự mà ngày hôm nay Chúa trao ban cho các tông đồ, cho các môn đệ, trong đó có tôi và bạn, để chúng ta ra đi loan báo tin mừng, để chúng ta ra đi chữa lành, chia sẻ sự an lành của Chúa đến với những ai cần thiết tìm đến.
Chúa ban cho các môn đệ ơn loan báo tin mừng và các sự chữa lành. Lạy Chúa là Chúa tể cả đất trời, chúc tụng Chúa ra đồng ban cho chúng con bánh này là hoa màu ruộng đất và lao công của con người. Chúng con dâng lên Chúa để trở nên bánh trường sinh nuôi sống chúng con. Chúc tụng Thiên Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa là Chúa tể cả đất trời, chúc tụng Chúa ra đồng ban cho chúng con rượu này là sản phẩm của cây nho và lao công của con người. Chúng con dâng lên Chúa để trở nên của uống thiêng liêng cho chúng con. Chúc tụng Thiên Chúa đến muôn đời. Anh chị em hãy cầu nguyện để hy lễ của tôi cũng là của anh chị em. Từ Thiên Chúa là Cha toàn năng chấp nhận. Xin Chúa nhắm hy lễ bởi tay Cha để ca tụng tôn vinh danh Chúa và mưu ích cho chúng ta cùng toàn thể hội thánh người. Lạy Chúa là Cha chí thánh. Lạy Thiên Chúa toàn năng, chúng con tha thiết nài xin Chúa thương chấp nhận của lễ chúng con dâng để mừng kinh Thánh Pio năm dâu. Xin cho hiến lễ này cùng thánh tay cả xác hồn chúng con. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Hãy nâng tâm hồn lên, chúng con đang hướng về Chúa. Hãy tạ ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta thật là chính đáng. Lạy Chúa là Cha chí thánh, là Thiên Chúa toàn năng hằng ngưu. Chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi mọi lúc nhờ Đức Kitô Chúa chúng con thật là chính đáng phải đạo và đem lại ơn cứu độ cho chúng con. Vì Chúa cho hội thánh được hân hoan mừng lễ Thánh Pio, để nhờ gương sáng đời sống đạo đức của Ngài, Chúa cùng cô hội thánh nhờ lời giảng dạy Chúa giáo huấn và nhờ lời cầu khấn đẹp lòng Chúa gìn giữ hội thánh. Vì thế lạy Chúa cùng với toàn thể thiên thần và các thánh, chúng con tin xưng Chúa và hân hoan tung hô rằng: Thánh, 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 Chúa là Thiên Chúa các đạo binh, trời đất đầy vinh quang Chúa, hoan hô Chúa trên các tầng trời. Chúc tụng đấng người đến nhân danh Chúa, hoan hô Chúa trên các tầng trời. Lạy Chúa, Chúa thật là đấng thánh, là nguồn mọi sự thánh thiện. Vì thế chúng con nài xin Chúa dùng ơn Thánh Thần Chúa thánh hóa những của lễ này để trở nên cho chúng con mình và mau Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Khi tự nguyện nộp mình chịu khổ hình, người cầm lấy bánh tạ ơn bè ra và trao cho các môn đệ và nói: Tất cả các con hãy nhận lấy mà ăn, vì này là mình Thầy sẽ bị nộp vì các con. Cùng một thế thức ấy sau bữa ăn tối, người cầm lấy chén cùng tạ ơn trao cho các môn đệ mà nói: Tất cả các con hãy nhận lấy mà uống, vì này là chén máu Thầy, máu giao ước mới và vĩnh cửu sẽ đổ ra cho các con và nhiều người được tha tội. Các con hãy làm việc này mà nhớ đến Thầy.
Đây là mầu nhiệm đức tin, lạy Chúa chúng con loan truyền Chúa chịu chết và tuyên xưng Chúa sống lại cho tới khi Chúa đến. Vì vậy lạy Chúa, khi kính nhớ con Chúa chịu chết và sống lại, chúng con dâng lên Chúa bánh trường sinh và chén cứu độ để tạ ơn Chúa, vì Chúa đã thương cho chúng con được xứng đáng hầu con trước tôn nhan và phụng sự Chúa. Chúng con tha thiết nài xin Chúa cho chúng con khi tâm phần mình và mau Đức Kitô được quy tụ nên một nhờ Chúa Thánh Thần. Lạy Chúa, xin nhớ đến hội thánh Chúa lan rộng khắp toàn cầu để kiện toàn hội thánh trong đức mến, cùng với Đức Giáo Hoàng Francisco, Đức Giám mục Bernardo chúng con và toàn thể hàng giáo sĩ. Xin Chúa cùng nhớ đến anh chị em chúng con đang an nghỉ trong niềm hy vọng sống lại, và mọi người, đặc biệt các bậc tổ tiên, ông bà, cha mẹ và thân bằng quyến thuộc chúng con đã ly trần trong tình thương của Chúa. Xin cho hết thảy được hưởng ánh sáng tôn nhan Chúa. Chúng con này xin Chúa thương xót tất cả chúng con, cho chúng con được đồng hưởng sự sống đời đời cùng với Đức Trinh Nữ Maria mẹ Thiên Chúa, Thánh cả Giuse bàn trăm năm của Đức Trinh Nữ, các thánh tông đồ, các thánh tử đạo Việt Nam và toàn thể các thánh đã sống gặp lòng Chúa qua mọi thời đại, và cùng với các ngài chúng con được ca ngợi và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Chính nhờ người với người và trong người mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa là Cha toàn năng, trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Amen. Vâng lệnh Chúa cứu thế và theo thể thức người dạy chúng ta giam nguyện rằng: lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha trị đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cùng tha kẻ con nợ chúng con. Xin cho để chúng con xa chúng cam dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Lạy Chúa, xin cứu chúng con khỏi mọi sự dữ, xin nói thương cho những ngày chúng con đang sống được bình an. Nhờ Chúa rộng lòng thương cứu giúp chúng con sẽ luôn luôn thoát khỏi tội lỗi và được an toàn khỏi mọi điên loạn. Đang khi chúng con mong đợi niềm hy vọng hồng phúc vào ngày trở lại của Chúa Giêsu Kitô đang cứu độ chúng con. Vì vương quyền, uy lực và vinh quang là của Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa Giêsu Kitô, Chúa đã nói với các tông đồ rằng Thầy để lại bình an cho các con. Thầy ban bình an của Thầy cho các con. Xin đừng chấp tội chúng con, nhưng xin nhìn đến đức tin của hội thánh Chúa. Xin đòi thương ban cho hội thánh được bình an và hợp nhất theo thánh ý Chúa. Chúa hằng sống và hiên trị muôn đời. Amen. Bình an của Chúa hằng ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Lạy Thiên Thiên Chúa đang xóa tội trần gian, xin ban bình an cho chúng con. Lạy Thiên Thiên Chúa đây đang xóa tội trần gian, phúc cho ai được mời đến dự tiệc Thiên Thiên Chúa. Lạy Chúa, con chẳng đang Chúa lưu vào nhà con, nhưng xin Chúa phán một lời thì linh hồn con sẽ lành mạnh.
Chúa Phan, đây Thầy ở cùng các con mỗi ngày cho đến tận thế. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, trong ngày lễ kinh Thánh Pio, Chúa đã dồn bi tích thánh thể bồi dưỡng chúng con. Xin cho ơn phúc Chúa đã thương ban cho lương từ bi hài hà của Chúa, giúp chúng con đạt tới hạnh phúc muôn đời. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phước lành cho anh chị em. Amen. Lạy xong chúc anh chị em đi bình an tạ ơn